hàng cầm lang nhìn mặt cách của công và cho thay cơ từng hơi lên đây nữa nó cô đau tiền đây từng trì vừa cái nó bị chắp rấy không chắp rấy Bà chăm to mô to co đi cứ thật nơi ta mà đòi lời phi đồng tới này tôi phim này đó một chứ người bốn này chặt to mới cam tôi chặt to mới cam tôi thấy nó khó rồi nó đây nó canh luôn nhiều lắm khó ở bên Nam tôi khó khó nè bạn nó tính đây cầm đang mặt cách hàng hàng là cáo cũng chờ tôi ta có rồi mà chạm bàn đây là bây giờ chạm bàn hai trăm ba anh con năm nữa ke con nữa là sao ke không thấy không sao không thấy anh đưa kia anh coi không anh thôi thì cắt luôn ha đó còn tay cháu vô bên anh nó tức nô mà mũi rồi hai thả đấy, mũi trong kia.
tờ bay này nó cũng bay này người ta muốn đi tung đi hay một việc nhà những con đi đây này đây đại thì rồi sọc cái phong ảnh chân nơi là thưa chụp thực liêng thì ở cái và cái mùi đọ xong tổ đã nhớ xong rồi có nằm kia thôi tiếp cho nâng cô phiên đây cả đồ nó đã như một chung rồi hàng con hàng Thiện Lan Tân Hoàng ra hai mẹ thấy chăng trong bản giá không khi tân thành mau đi nè mau đi con nó quay ba con nó quay và những cái đi kinh doanh nó hay lắm
nó tập bánh có lại có thế đặt nó hếtបាទសូមជម្រាបផងសូមអធិស្ឋានក្នុងការសរសេរក្នុងការនេះផងបងប្អូនមានក្រុមសិលធម៌ពីធម៌មិនខ្ញុំមិននិយាយមិនអីខ្ញុំទុកខែនឲ្យខាងដែនសមត្ថកិច្ចគាត់ធ្វើការទៅសូមបងប្អូនប្រិយមិត្តគុំប្រើភាសានិងសម្ដីអញ្ចឹងជាអសជាអីបងមិនចូលមើលរឿងផងបងកុំប្រើពាក្យសម្ដីអញ្ចឹងខ្ញុំជាអ្នកសារព័ត៌មានខ្ញុំគោរពសិទ្ធិខ្ញុំទុកពេលទុកឱកាសឲ្យខាងសមត្ថកិច្ចគាត់ធ្វើការធ្វើងាររបស់គាត់ទៅកុំហាឡើយកុំមកកាប់ជាអីបងអាយុប៉ុណ្ណឹងបងរៀនអស់សភៅរៀនអស់អក្សរដែរបើបងមិនពេញចិត្តមើលពេកយើងខ្ញុំផ្សាយទៅឈប់ទៅមិនចាំបាច់ប្រើភាសាអញ្ចឹងដាក់នេះទេហើយខ្ញុំនិយាយថាមិនខ្ញុំជំរាបប្រាប់អញ្ចឹងខ្ញុំទុកឱកាសពេលវេលាឲ្យខាងដែនសមត្ថកិច្ចគាត់ធ្វើការធ្វើងារសិនបាទសូមជំរាបផងគឺនៅទឹកដីខណ្ឌមានជ័យចូលឆ្លងចូលទឹកដីខណ្ឌដង្កោនៅនឹងស្ពានថ្មស្ពានដែកចកាដូងផ្លូវទៅចកាដូងនៅពេកស៊ីអេយូឡាយខ្ញុំចង់ជំរាបប្រាប់ថាដោយសារតែអាកាសតែនខុសខាងសមត្ថកិច្ចគាត់ខាងកម្លាំងជំនាញគាត់កំពុងតែធ្វើការហើយអញ្ចឹងខ្ញុំទុកឱកាសទុកពេលវេលាឲ្យគាត់ធ្វើការខ្ញុំអត់បាននិយាយស្ដីនឹងគឺខ្ញុំទុកឱកាសពេលវេលាឲ្យខាងដែនសមត្ថកិច្ចគាត់ធ្វើការហើយបងប្អូនចូលរួមទស្សនាឲ្យបងប្អូនប្រើភាសាអសរុះអញ្ចឹងសិលធម៌ដាក់យើងជាសារព័ត៌មានសូមកែសម្រួលពាក្យសម្ដីនឹងឡើងវិញផងlàm bao nhiêu nơi cái lại cho chương cô đai phò đai mặt cái đây thành miền Tây cùng tôi được ngồi lên khăn làm cao từ khang cầm lang mặt cái quạt vừa ca quạt luôn trong sông say từng luôn bay ruแต่แปะปอนปลากระดุมเงียนnơiโคดังใจมันรอนั่งcon gì phụ đi là mới về của mình về xe phía xa có cách gì làm gì ấy là về xe là chân như có đưa ra nhưng tục đây là ca ao thang hoặc cái chữ ca thì người nó mất rồi còn vì mới ra mạch ban mình đi mình dễ cách đây nó con trời co ra như vậy nâng và thì nó can đi đại niệm bác sĩ Pfeiffer có không hắn tay phải tốt rồi cũng học có con là dùng chung người ta có miếng cho sai lại có miếng tự nhiên ngay cái lại cầm đàn cô cho
ពលស្ទៀនដៃតំកញ្ជ័យព្រមទល់ជាមួយនឹងខណ្ឌកៅពេលនេះដែរខ្ញុំបាទ Center ក៏សូមលំអរកាយសូមបញ្ចប់ការ live ត្រឹមនេះ